Có em cho em này một lần nữa tay à. Xin mời MC lấy giùm chị một lần. Tay. Rồi chị hỏi em một bài ca nha, em tên gì? Em lên lên Minh Câu. Lên câu em phải lớp mấy rồi? Lớp báo. Tại sao vậy không? Vậy em có chị sợ không? Các em nhỏ cũng đừng có lo, bởi vì sau đây sẽ còn rất nhiều phần quà nữa dễ thương dành cho các em. Bây giờ chị là gọi gì ha? Nãy chị nói là gì? Đúng rồi, gọi đi. Các em biết anh với Nhối đây là gọi gì không? Anh với Nhối giới thiệu đi. Anh xin tự giới thiệu là anh là Gata, là anh là rất thích uống soda và nhờ anh ở rất xa nhưng anh vẫn đến đây với chúng ta. Các em trai mình chọn cái tay nào? Bên cạnh anh thì vẫn còn rất nhiều phần quà và sau đây anh xin mời một chị gà rất là nhí nhố và dễ thương. Cô, đó là cô kìa cô. Chị xin chào tất cả các em. Chị là lời Ngô. Chị rất thích uống siro và lồng bánh gato. Chị rất thích ăn ngô nên là Lan chị bị hô. Khi mọi người gặp chị thì đều cười hô hô. Em có cười hô hô không hay là hả hả? Em cười như thế nào ạ? Em cười chị nghe nào. Và còn có thêm một bạn gà nữa là một anh gà rất là đẹp trai. Rất là đẹp trai đó. Chúng ta cùng chào đón anh đó là anh Gà Kiến. Anh là Bạch Kiến, anh rất là luyện xuyên, anh thích ăn miếng và thêm mỗi khi anh lên tiếng là tất cả mọi người đều im. Anh ấy nói là anh ấy làm xiên nhưng mà trong quá trình làm việc thì chị thấy anh ấy rất là làm biếng. Bây giờ các em có muốn nhận tiếp phần quà nữa không? Muốn đúng không? Vậy bây giờ chị sẽ có một trò chơi rất là nhỏ thôi. Các em có thích quà không? Bây giờ chị sẽ mời một em lên đây chỉ cho chị năm tay tay của năm loại gà và em nào mà kẻ vừa đúng mà tay loại nhất chị sẽ tặng quà được chưa? Em là số không hay? Chào thấy chào gì ta? Mà em nhỏ cùng sao đó. Trước tiên là em tự giới thiệu về mình nghe. Em là Nguyễn Quỳnh Thoa. Lớp 4. Gà trắng, gà bé. Ông em ở đây là tay của Em kể đây kể coi. Gà gì? Gà bé. Gà từ để chị để nè. Gà gì? Gà trắng. Gà trống, rồi ha. Gà mé. Gà má, rồi qua. Gà Gà gì? to. Gà to. Bóng. Gà kiến. Gà kiến rồi. Từ để chị nói lẹ. Đây là em phải kể tay năm rồi gà khó bóng chị chứ sao lại kể lẹ? Đúng không? Chị kể lẹ nghe gà trống. Gà má. Gà gì nữa? Gà to.